强势回归的萧炎以雷霆手段震慑进犯的云岚宗弟子。在边上，背水一战的萧炎拼尽全力凝聚佛怒火莲，放手一搏。Dứt lời, lấy thân hình như tia chớp, ba người hai cánh dang rộng liền tiến về phương xa. Ở trên không trung, Tiêu Viêm thều thào nhỏ giọng: "Thải Lân, chờ ta." Dứt lời, ánh mắt Tiêu Viêm cũng liền hướng về phương xa. Chuyển cảnh tới một nơi khác, ở tại căn cứ Hắc Sơn, sau một hồi võng mồm qua lại, cuộc chiến giữa hai bên cũng bắt đầu. Lời nói chấm dứt, Mị Độ Toa ngón tay khẽ động, nàng liền phóng ra một đạo cung kích, phóng thẳng về phía Nhạn Lạc Thiên. Thấy vậy, từ trên tay tiên kia, một quả cầu đã liền bắn ra. Trong khoảnh khắc va chạm, một tiếng nổ vang lên, khói bụi mịt mù liền bao phủ nơi này. Đến khi lớp khói bụi kia từ từ tiêu tan, thân ảnh của Nhạn Lạc Thiên mới dần hiện lên. Thấy vậy, Mị Độ Toa ánh mắt trở nên sắc bén. Thân hình đột nhiên biến mất, nàng liền phóng thẳng tới chỗ của Nhạn Lạc Thiên, cùng hắn ta đối chiến cực kỳ quyết liệt. Lấy tốc độ như tia chớp, cả hai liên tục va chạm vào nhau, khiến kinh khí như nổ tung, toàn bộ nơi này rơi vào im lặng. Chưa hết, sau khi cận chiến, hai người lại tách ra. Sau đó, trong tay Nhạn Lạc Thiên, những chiếc đao sắc nhọn như cánh nhạn đã liền phóng ra. Thế vậy, Mị Độ Toa thân hình uyển chuyển cũng liền bay đi. Giữa không trung, thân hình mềm mại cứ thế bay vút, né tránh từng mũi đao đang lao tới. Sau một hồi, trường kiếm trong tay xuất hiện, Mị Độ Toa liền vẽ thành một vòng tròn, ảnh kiếm hiện ra, nàng liền tạo thành một màn chắn đỡ lấy những mũi đao sắc nhọn đang lao tới. Nhất thời, từng tiếng leng keng va chạm không ngừng nổ vang, làm nơi đây rung động dữ dội. Mỗi lần hai người va chạm, không gian nơi đây như rạn nứt bởi những vết rách. Tuy nhiên, những chiếc đao kia vô cùng biến ảo, chỉ trong phút chốc, nó đã huyễn hóa thành rất nhiều tàn ảnh bay xoay quanh người Mị Độ Toa, bởi vậy nàng đã bị bao vây. Nhân cơ hội đó, ba lão gia hỏa của Mộ Lang Cốc cũng đồng thời ra tay, công kích trong phút chốc đã phóng về phía Mị Độ Toa. Bởi vậy, Mị Độ Toa lúc này đã bị phân tâm, chớp lấy thời cơ, Nhạn Lạc Thiên liền dùng những mũi đao sắc nhọn kia trói nàng lại. Còn ba lão gia hỏa của Mộ Lang Cốc tận dụng thời cơ, bọn họ cũng nhanh chóng thi triển bí pháp. Nương theo đó, một chiếc đầu sư tử đỏ rực xuất hiện. Chỉ trong tích tắc, một đòn toàn lực đã liền đánh thẳng về phía Mị Độ Toa. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc đó, ở phía xa, một thân ảnh đột nhiên xuất hiện. Sau đó như tia chớp, thân ảnh được bao phủ bởi hỏa diễm đã liền đâm thẳng vào cái đầu sư tử đỏ rực, tạo ra một trận rung động mãnh liệt. Cuối cùng, chỉ sau tích tắc, cái đầu sư tử đỏ rực kia đã liền nổ tung giữa không trung, làm nơi đây như sáng bừng, khiến mọi người đều kinh ngạc cùng sợ hãi. Đến khi kình phong từ từ tiêu tan, từ trong luồng khói bụi, thân ảnh của Tiêu Viêm đang ôm lấy bả vai của Mị Độ Toa cũng từ từ hiện ra. Nhìn Mị Độ Toa đau đớn, âm thanh Tiêu Viêm nhẹ nhàng vang lên nói: "Cô bị thương sao?" "Vết thương nhỏ mà thôi, không có gì đáng ngại." "Còn nắm chắc ngăn lại ba tên kia không?" "Người hãy chọn đối thủ cho mình, còn lại để ta xử lý." Dứt lời, mang theo ánh mắt sắc lẹm, Tiêu Viêm nhìn về phía trước. Phía sau anh ấy, Tử Nghiên cùng Nguyệt Mị cũng chậm rãi phóng tới. Thấy sự xuất hiện này, ba lão gia hỏa của Mộ Lang Cốc thanh âm liền vang lên nói: "Tiểu tử, ngươi là ai?" Nghe vậy, Tiêu Viêm không thèm đáp trả, nhìn về phía sau, thanh âm anh ấy vang lên nói: "Các ngươi lui về phía sau đi, ngươi sẽ đối phó được chứ?" "Yên tâm đi." Nghe vậy, ánh mắt Mị Độ Toa chuyển sang hướng Nhạn Lạc Thiên ở đối diện, thanh âm nhẹ nhàng vang lên nói: "Nhạn Lạc Thiên để ta đối phó, người ngăn lại Mộ Lan Tam lão, cẩn thận, bọn họ hiểu được công pháp hợp chiến." "Được, cô yên tâm đối phó Nhạn Lạc Thiên, ba người này với ta không thành vấn đề." Thế vậy, ở phía bên kia, Nhạn Lạc Thiên thanh âm cũng liền vang lên nói: "Ba vị trưởng lão, chỉ là một tên tiểu tử đấu hoàng, hắn là không vấn đề gì chứ? Trong vòng 10 hiệp có thể đem hắn giải quyết, bọn ta sẽ tới trợ giúp ngươi." Nghe vậy, Nhạn Lạc Thiên cười nham hiểm, sau đó như cũ, hắn ta lại một lần nữa lao thẳng về phía Mị Độ Toa cùng nữ nhân kia đối chiến. Thế thế, Tiêu Viêm cũng động thân, ngay lập tức anh ấy liền lao về phía ba lão gia hỏa của Mộ Lang Cốc giao thủ. Lấy tốc độ như tia chớp, Tiêu Viêm liền mạnh mẽ ngạnh kháng, giữa không trung, thân hình của bốn người cũng liên tục va chạm. Cuối cùng, sau một hồi giao chiến, Tiêu Viêm đã bị bốn tên kia ép phải lùi lại. Thấy vậy, ba tên kia liền hợp lực tung ra một kích toàn lực. Thân hình khẽ động, Tiêu Viêm liền thi triển Tam Thiên Lôi Động và huyễn hóa ra ba đạo tàn ảnh giống mình y đúc. Sau đó, ba thân ảnh cùng động, chỉ trong tích tắc, nó đã đồng thời lao về phía ba tên kia. Thấy vậy, ba tên kia cũng liền đối chiến. Khi đạo tàn ảnh thứ nhất đánh tới, nó đã liền bị phá tan, đồng thời ở bên cạnh, đạo thân ảnh thứ hai cũng bị phá tan. Thế nhưng, ở phía xa kia, trên tay Tiêu Viêm đã ngưng tụ ra một đóa Phật Nộ Hỏa Liên cực kỳ mạnh mẽ. Cầm nó phóng về phía trước, Tiêu Viêm liền đánh thẳng về phía tên gia hỏa có thực lực mạnh nhất. Trong khoảnh khắc va chạm, nơi đây nổ tung. Khi kình khí qua đi, một tên đấu hoàng rơi xuống, thân thể hắn ta cũng bị thương nặng. Ngay lập tức, người trong thành đã mang hắn ta đi. Thế vậy, Tiêu Viêm thanh âm vang lên nói: "Hai vị, mất đi một người, không biết Tam Thú Man Hoang Quyết còn hiệu quả không?" "Đừng vội đắc ý, hai người chúng ta cũng đã đủ để bắt giữ ngươi rồi."
Nghe mấy lời ngoan thoại này, Tiêu Viêm chỉ biết lắc đầu, đấu khí trong cơ thể mạnh mẽ vận chuyển, thủ ấn cũng lặng lẽ biến hóa. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc này, ở phía xa đột nhiên vang lên một âm thanh rít gào của hung thú. Nương theo đó, từ phía xa, một con chim ưng màu tím khổng lồ đột nhiên bay tới, trên lưng nó có một bóng người, ngay lập tức nàng liền trở thành tâm điểm của toàn trường, mọi ánh nhìn cũng liền hướng tới. Lần này, người xuất hiện chính là tông chủ của Độc Tông, một vị đấu tông cường giả. Chứng kiến tông chủ xuất hiện, toàn quân thanh âm vang lên nói: "Cung nghênh tông chủ." Thấy vậy, ánh mắt Tiêu Viêm đột nhiên híp lại. Ở bên cạnh, Mỹ Đỗ Toa cũng nhíu mày, thanh âm lẩm vang lên nói: "Cô ta không phải đang chữa thương mà, sao lại xuất hiện ở đây?" Dứt lời, nàng liền cùng Nhạn Lạc Thiên tung ra một đòn cuối cùng, sau đó tách nhau ra. Thấy tông chủ Độc Tông xuất hiện, Nhạn Lạc Thiên cười khẩy. Sau đó, thanh âm vang lên nói: "Thật đáng tiếc, mặc dù Mộ Lan Tam lão một người thất thủ, thế nhưng chúng ta vẫn còn một vị Độc Tông tông chủ." Bên cạnh, cái tên trưởng lão của Mộ Lan Cốc đắc ý nói: "Tiểu tử, để ta xem ngươi còn có thể đánh bại đấu tông cường giả nữa hay không." Nghe vậy, Tiêu Viêm chẳng hề để tâm, ánh mắt vẫn đang nhìn chằm chằm vào vị Độc Tông chủ vừa xuất hiện. Còn ở phía dưới, thấy sự xuất hiện này, bàn tay Hải Ba Đông đang đặt trên trường thành không tự chủ mà run lên, khàn giọng nói: "Cô ta không phải đang chữa thương sao, như thế nào lại xuất hiện vào lúc này?" Bên cạnh, đám người Gia Hình Thiên, Pháp Mã vẻ mặt cũng không khá hơn chút nào. Nhìn vị tông chủ thần bí khó lường của Độc Tông xuất hiện, tất cả gương mặt đều cực kỳ khó chịu. Trên không trung, Tiêu Viêm âm trầm nhìn Mộ Lan nhị lão lui ra, sau đó ánh mắt cũng nhìn về hướng nữ tử tóc trắng. Ở phía xa, Mỹ Đỗ Toa thân hình vừa động đã xuất hiện bên cạnh Tiêu Viêm, thanh âm vang lên nói: "Nàng ta là Độc Tông tông chủ, ngươi cẩn thận. Có nắm chắc đối phó được nàng không?" "Khó, người này cực kỳ quỷ dị, ngăn cản được nàng đã là cực hạn, còn muốn đánh bại nàng thì trừ phi cùng lưỡng bại câu thương. Ngăn nàng lại cũng tốt, hai tên Mộ Lan trưởng lão kia cùng với Lạc Nhạn Thiên cứ giao ta đối phó." Nghe vậy, Mỹ Đỗ Toa liền gật đầu đồng ý, sau đó hai người liền cùng nhau lao về phía trước cùng cường giả của đối phương quyết chiến. Đến đây thì hết tập 65/5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.